Trước hội nghị quan trọng của Đảng, báo Trung Quốc đăng bài ca ngợi ông Tập Cận Bình là một vị lãnh đạo làm việc không mệt mỏi, vĩ tha và uyên bác. Vị tha ở đâu thì chưa rõ, còn riêng ở Đài Loan thì tính từ đó dường như không tồn tại khi mà chỉ trong vòng 24 giờ Trung Quốc đã đưa 20 máy bay chiến đấu vào vùng nhận dạng phòng không ADIZ của Đài Loan. Cùng lúc đó, Global Times của Trung Quốc đưa tin Mỹ sẽ sớm phải chấp nhận Đài Loan bị đại lục thống nhất. Mối quan hệ giữa Nga và Mỹ có dấu hiệu tan băng khi cả hai nước đang chuẩn bị cho vòng tham vấn mới về ổn định chiến lược. Trong khi đó, Nga và Iran thảo luận về triển vọng nối lại đàm phán hạt nhân. Giữa lúc mối quan hệ giữa Mỹ và Trung Quốc xuống cấp nghiêm trọng, thì mối quan hệ giữa Trung Quốc và Triều Tiên lại được cho là ngày càng nồng ấm và mật thiết hơn. Các thông tin đáng chú ý khác, Úc tìm cách xoa dịu các đối tác Đông Nam Á về dự án tàu ngầm năng lượng hạt nhân. Tổng thống tái đắc cử Uzbekistan ưu tiên chương trình cải cách đất nước. Hậu đảo chính, Hội đồng Nhân quyền Liên Hiệp Quốc đã thông qua nghị quyết lên án Sudan gay gắt. Các phi hành gia Trung Quốc thực hiện diễn tập quan trọng trên trạm vũ trụ. Trung Quốc đã chuẩn bị sẵn sàng để gia nhập RCEP. Không thể đi du lịch, người Hồng Kông tham quan Đài Loan qua đáy bể bơi. Tất cả những diễn biến này sẽ được cập nhật ngay sau đây trong bản tin Thế giới hôm nay ngày đầu tuần. Chào quý vị đã cùng quay trở lại với FBNC Thế giới hôm nay ngày đầu tuần. Thưa quý vị, trước thềm kỳ họp quan trọng của Đảng Cộng sản Trung Quốc, hãng thông tấn Tân Hoa Xã vào ngày 7 tháng 11 vừa qua đã đăng tải một bài khen ngợi Tổng Bí thư Chủ tịch Tập Cận Bình là một vị lãnh đạo phục vụ nhân dân, không mệt mỏi, vị tha và uyên bác. Vào ngày 7 tháng 11 vừa qua, hãng thông tấn Tân Hoa Xã đã đăng một bài viết khen ngợi Chủ tịch Tập Cận Bình. Cụ thể, Tân Hoa Xã viết: ông Tập là con người của quyết tâm và hành động, con người của suy nghĩ và cảm xúc sâu sắc, người kế thừa di sản và dám đổi mới, người có tầm nhìn tương lai và cam kết làm việc không mệt mỏi. Trung ương Đảng gồm hơn 300 thành viên sẽ họp từ ngày 8 đến ngày 11 tháng 11. Kỳ họp dự kiến sẽ mở đường để ông Tập bước vào nhiệm kỳ lãnh đạo 5 năm nữa khi Đảng Cộng sản Trung Quốc tổ chức đại hội lần thứ 20 vào năm sau. Kỳ họp lần này dự kiến sẽ thảo luận và thông qua một nghị quyết lịch sử, tập trung vào những thành tựu quan trọng và kinh nghiệm lịch sử trong 100 năm đấu tranh của Đảng Cộng sản Trung Quốc. Bài viết có tựa đề Tập Cận Bình, người dẫn dắt Đảng Cộng sản Trung Quốc trên hành trình mới của Tân Hoa Xã, mô tả ông Tập là người có rất ít thời gian cho riêng mình và là người cảm thấy hạnh phúc khi làm việc chăm chỉ. Bài viết dài hơn 5.000 từ, còn điểm lại những khen ngợi của báo chí nước ngoài cũng như của các nhà nghiên cứu và chuyên gia trong nước. Bài viết nhắc đến sự nghiệp thuở ban đầu của ông Tập khi còn làm việc ở hai tỉnh Thiểm Tây và Hà Bắc. Thời kỳ ông ngày nào cũng vừa làm nông vừa chăm chú đọc tác phẩm của các Marx những lúc rảnh rỗi. Bài viết cũng nhấn mạnh chiến dịch chống tham nhũng mang tính dấu ấn của ông Tập, cam kết của ông đối với dân chủ trong nội bộ đảng và vai trò trong công cuộc tái sinh đất nước. Về việc đối phó với dịch Covid-19, bài viết của Tân Hoa Xã ca ngợi triết lý lấy con người làm trung tâm của ông Tập và vai trò của ông trong nỗ lực kiên định của đất nước nhằm cứu mạng sống của người dân bằng mọi giá. Ông Tập được đánh giá là nhà lãnh đạo quyền lực nhất Trung Quốc kể từ thời Chủ tịch Mao Trạch Đông. Ông đang củng cố vai trò và di sản của mình. Tư tưởng Tập Cận Bình đã được đưa vào giảng dạy trong các trường học trên cả nước. Ông cũng tuyên bố sẽ giữ vững vai trò lãnh đạo cốt lõi của chính mình tại bài phát biểu đánh dấu kỷ niệm 100 năm thành lập Đảng Cộng sản vào tháng 7. Vào tối thứ Bảy ngày 6 tháng 11, Cơ quan Phòng vệ Đài Loan MND cho biết rằng trong vòng 24 giờ qua, Trung Quốc đã đưa 20 máy bay chiến đấu xâm nhập vào vùng nhận dạng phòng không ADIZ của hòn đảo. Đây là lần xâm nhập nhiều nhất trong hơn một tháng vừa qua. Cơ quan Phòng vệ Đài Loan MND mới đây cho biết 10 máy bay chiến đấu Shenyang J-16 và 6 máy bay chiến đấu Chengdu J-10 đã xâm phạm vào vùng nhận dạng phòng không ADIZ của hòn đảo. 16 máy bay chiến đấu này đã xâm nhập vào góc Tây Nam của Đài Loan, ngay phía đông bắc quần đảo Đông Sa. Tối hôm sau, Bộ Quốc phòng thông báo ghi nhận thêm 4 máy bay chiến đấu J-16. Giống như các lần xâm nhập trước, 4 máy bay này đã tiến vào góc Tây Nam của ADIZ, một lần nữa gần quần đảo Đông Sa. Đáp lại, Đài Loan đã phản ứng bằng cách cử lực lượng tuần tra trên không, phát cảnh báo vô tuyến và theo dõi bằng tên lửa phòng không trên đất liền. Đây là lần xâm nhập nhiều nhất trong hơn một tháng qua. Vào ngày 1 tháng 10, ngay ngày Quốc khánh Trung Quốc, Bắc Kinh đã điều kỷ lục 38 máy bay quân sự vào ADIZ Đài Loan. Hôm sau, con số này tăng lên 39. Sau đó, 16 máy bay nữa đã xuất hiện vào ngày 3 tháng 10 và 56 máy bay khác xâm nhập vào khu vực này vào ngày 4 tháng 10, nâng tổng số máy bay chiến đấu mà Trung Quốc đưa vào ADIZ Đài Loan trong vòng 4 ngày ngắn ngủi lên tới con số kỷ lục 149.
Theo một bình luận mới đây trên Global Times, tờ báo thuộc Nhân dân Nhật Báo, cơ quan ngôn luận chính thức của Đảng Cộng sản Trung Quốc. Trong đó thì có đề cập đến cuộc chiến giữa Trung Quốc và Đài Loan, giữa Bắc Kinh và Washington xung quanh eo biển. Trong đó thì dự đoán cuộc chiến này chắc chắn sẽ còn kéo dài. Người chiến thắng là ai thì vẫn còn chưa đến hồi phân giải. Nhưng theo tác giả của bài viết này thì khi nào sức mạnh tổng thể của Trung Quốc càng tăng nhanh thì vấn đề Đài Loan càng sớm được giải quyết hoàn toàn. Và cuối cùng, Mỹ sẽ càng sớm buộc phải chấp nhận sự thống nhất của Trung Quốc. Theo một bài viết trên tờ Global Times, bản chất của câu hỏi khi nào Trung Quốc sẽ giải quyết vấn đề Đài Loan thực ra là tập trung vào mối quan hệ Trung Mỹ và sự cạnh tranh sức mạnh giữa hai bên. Do đó, nó không chỉ giới hạn ở khu vực eo biển Đài Loan, cũng như không chỉ thể hiện bằng hành động quân sự. Đúng hơn, đó là một dự án lớn và toàn diện cùng với sự trỗi dậy của Trung Quốc để giải quyết hoàn toàn vấn đề Đài Loan. Cạnh tranh cơ bản là về động lực của sự phát triển, cũng như sự lớn mạnh của quyền lực. Theo tác giả bài viết, trong thời gian tới sẽ có nhiều va chạm hoặc thậm chí là tai nạn bất ngờ có thể xảy ra ở eo biển Đài Loan bất cứ lúc nào. Hoàn cảnh của cuộc đua này sẽ rất phức tạp. Ai có nhiều động lực phát triển hơn, tích lũy sức mạnh nhanh hơn và quyết tâm hơn thì sẽ giành được ưu thế. Điều này sẽ mang lại lợi thế so với các điểm xung đột và xác định bối cảnh để áp đảo bên còn lại. Do đó, tờ Global Times nhận định cư dân mạng Trung Quốc không cần phải mất kiên nhẫn. Trong khi đó, chính quyền của Đảng Tiến bộ Dân chủ ở Đài Loan lại đang lo lắng và vơ đũa cả nắm. Washington cũng lo lắng họ sẽ gây ra mọi hành động ồn ào nhằm làm xáo trộn chiến lược eo biển Đài Loan, vốn đã rất vững chắc của đại lục. Đáp lại, đại lục nên thể hiện quan điểm một cách bình tĩnh, từ tốn, nhưng nên giao chiến một cách mạnh mẽ. Sẽ có một cuộc chiến ngôn từ nóng bỏng giữa hai bờ eo biển Đài Loan, hết cao trào này đến cao trào khác. Trung Quốc cũng nên xử lý tình huống với một thái độ bình tĩnh. Đứng trước câu hỏi Trung Quốc sẽ mất bao lâu để giải quyết vấn đề Đài Loan, câu trả lời của tác giả bài viết cho rằng điều đó không chỉ phụ thuộc vào nỗ lực của Trung Quốc tại eo biển, mà còn phụ thuộc vào bên ngoài. Sức mạnh tổng thể của Trung Quốc càng tăng nhanh thì vấn đề Đài Loan càng sớm được giải quyết hoàn toàn, và cuối cùng thì Mỹ sẽ càng sớm bị buộc phải chấp nhận sự thống nhất của Trung Quốc. Vừa qua, hãng thông tấn TASS dẫn lời Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Nga Sergei Ryabkov cho biết rằng vòng tham vấn mới về ổn định chiến lược giữa Mỹ và Nga có thể sẽ diễn ra sau năm mới 2022. Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Nga Sergei Lavrov mới đây cho biết vòng tham vấn mới về ổn định chiến lược giữa Mỹ và Nga có thể diễn ra sau năm mới 2022. Theo đó, phía Nga đang thực hiện công việc nội bộ, đồng thời phân tích các tín hiệu từ phía Mỹ trong vòng tham vấn trước, cũng như tiến hành một số cuộc thảo luận nội bộ trước khi xác định lộ trình các cuộc tham vấn tiếp theo. Trước đó, vào trung tuần tháng 6, Tổng thống Nga Vladimir Putin và Tổng thống Mỹ Joe Biden đã tiến hành cuộc gặp thượng đỉnh tại Geneva, Thụy Sĩ. Sau cuộc hội đàm kéo dài hơn 4 giờ, nguyên thủ hai nước tái khẳng định cam kết kiểm soát vũ khí hạt nhân và tuyên bố không cho phép xảy ra một cuộc chiến tranh hạt nhân. Các chính trị gia nhất trí sẽ khởi động một cuộc đối thoại song phương toàn diện về ổn định chiến lược. Sau đó, hai bên đã tổ chức 2 vòng đàm phán, trong đó đề cập về chủ đề ổn định chiến lược diễn ra vào ngày 28 tháng 7 và ngày 30 tháng 9 vừa qua. Vào thứ Bảy vừa qua, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov và người đồng cấp Iran Hossein Amirabdollahian cũng đã có một cuộc điện đàm để thảo luận về triển vọng nối lại đàm phán khôi phục thỏa thuận hạt nhân Iran tại Viên, Áo. Theo tuyên bố của Bộ Ngoại giao Nga, thì trọng tâm của cuộc điện đàm lần này là tình trạng của kế hoạch hành động chung toàn diện JCPOA và triển vọng nối lại các cuộc đàm phán về JCPOA. Đây được xác định là một con đường đúng đắn duy nhất để bảo đảm quyền và lợi ích của tất cả các bên ký kết. Ngoài ra, thì các quan chức ngoại giao hàng đầu của Nga và Iran cũng đã thảo luận về chuyến thăm sắp tới của Tổng Giám đốc Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế IAEA Rafael Grossi tới Tehran, cũng như tình hình Afghanistan và Nam Caucasus. Kế hoạch hành động toàn diện chung JCPOA đã được ký kết vào giữa Iran, Nga, Anh, Trung Quốc, Mỹ, Pháp và Đức vào năm 2015. Thỏa thuận này nhằm khắc phục cuộc khủng hoảng liên quan đến chương trình hạt nhân của Tehran. Vào năm 2018, Tổng thống Mỹ khi đó là Donald Trump cũng đã tuyên bố Washington rút khỏi thỏa thuận hạt nhân. Tổng thống Mỹ đương nhiệm Joe Biden đã nhiều lần nói rõ ràng Washington đã sẵn sàng trở lại JCPOA và các cuộc điện đàm đàm phán liên quan tới việc khôi phục thỏa thuận hạt nhân ở dạng ban đầu đã được tiến hành tại Viên kể từ tháng 4. Cho đến nay thì 6 vòng đàm phán đã diễn ra, vòng tiếp theo sẽ bắt đầu vào ngày 29 tháng 11 tới đây. Vào ngày 7 tháng 11 vừa qua, Bộ Ngoại giao Triều Tiên cho biết đại sứ nước này tại Bắc Kinh, ông Ri Yong Nam cũng đã có cuộc hội đàm với trợ lý Ngoại trưởng Trung Quốc Ngô Giang Hạo để thảo luận về việc tăng cường quan hệ song phương.
đồng thời trao đổi quan điểm sâu về những vấn đề cùng quan tâm và nhất trí tiếp tục tăng cường hợp tác chiến thuật và chiến lược trong tương lai. Đây là cuộc tiếp xúc mới nhất trong một loạt những cuộc gặp giữa quan chức hai nước trong bối cảnh Triều Tiên và Trung Quốc nhấn mạnh mối quan hệ mật thiết giữa lúc những cuộc đàm phán hạt nhân bị đình trệ cùng với căng thẳng giữa Mỹ-Trung gia tăng. Vào cuối tháng trước, đại sứ Ri Yong Nam cũng đã chào xã giao ông Dương Khiết Trì, Ủy viên Bộ Chính trị, chủ nhiệm văn phòng Ủy ban Công tác Đối ngoại Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc. Chuyển sang các thông tin khác, vào thứ Sáu tuần trước, Ngoại trưởng Úc Marise Payne cũng đã rời khỏi đất nước để thực hiện chuyến công du 4 nước, trong đó có Malaysia và Indonesia. Cả hai nước đều đang lo ngại rằng thỏa thuận AUKUS có thể sẽ kích hoạt một cuộc chạy đua vũ trang trong khu vực và đặt ra các vấn đề không phổ biến vũ khí hạt nhân. Và đó cũng là mục đích của chuyến đi lần này, khi Ngoại trưởng Úc sẽ cố gắng trấn an các nước Đông Nam Á rằng kế hoạch tàu ngầm chạy bằng năng lượng hạt nhân sẽ biến Úc trở thành đối tác có năng lực hơn, chứ hoàn toàn không nhằm mục đích khuấy động xung đột. Theo The Guardian, Ngoại trưởng Úc Marise Payne công du Đông Nam Á là để trấn an các đối tác trong khu vực rằng quyết định mua ít nhất 8 tàu ngầm hạt nhân được thúc đẩy bởi việc đánh giá lại nhu cầu năng lực quốc phòng của họ, chứ không phải Úc muốn thay đổi hiện trạng của khu vực. Bà Payne nói rằng kế hoạch này là thứ mà Úc đang theo đuổi một cách minh bạch, tạo ra sự tương phản rõ ràng với việc xây dựng quân đội của Trung Quốc. Trước khi đến Malaysia, bà chia sẻ, tầm nhìn của Úc đến nay vẫn nhất quán, đó là xây dựng một Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương rộng mở, an toàn và thịnh vượng, trong đó bao gồm các hợp tác chống cưỡng chế, đồng thời bảo vệ và tôn trọng chủ quyền của tất cả các quốc gia, bất kể quốc gia đó lớn hay nhỏ. Bà Payne cho rằng thỏa thuận AUKUS là để hợp tác trong một loạt các vấn đề an ninh, sẽ biến Úc trở thành đối tác có năng lực hơn, có thể đóng góp tốt hơn vào an ninh và ổn định của khu vực. Chuyển sang một thông tin tại khu vực Trung Á, vào ngày 6 tháng 11 vừa qua, Tổng thống vừa tái đắc cử tại Uzbekistan, ông Shavkat Mirziyoyev cũng đã tuyên thệ nhậm chức trước lưỡng viện của Quốc hội. Tại đây, thì ông Mirziyoyev cũng đã công bố chiến lược phát triển với 7 định hướng để có thể tiếp tục thúc đẩy chương trình cải cách đất nước của mình. Tổng thống vừa tái đắc cử tại Uzbekistan, ông Shavkat Mirziyoyev vừa qua đã tuyên thệ nhậm chức trước lưỡng viện của Quốc hội. Ông cam kết đề cao vai trò của pháp trị và công lý như những điều kiện cơ bản và cần thiết nhất để xây dựng một quốc gia dân chủ. Ông đã đề cập các biện pháp ưu tiên thúc đẩy phát triển kinh tế, cải cách xã hội, bảo vệ môi trường, chống khủng bố và cực đoan, nâng cao khả năng chiến đấu của quân đội. Ông Mirziyoyev giành thắng lợi trong bầu cử tổng thống với tư cách là ứng cử viên của Đảng Dân Chủ Tự do cầm quyền tại Uzbekistan, với cam kết tranh cử tập trung vào tiếp tục cải cách theo hướng thúc đẩy công nghiệp, tạo công việc làm và cải thiện mức sống cho đất nước. Còn tại Bắc Phi vừa qua, Hội đồng Nhân quyền Liên Hiệp Quốc UNHRC đã nhất trí thông qua nghị quyết do Anh khởi xướng về Sudan, trong đó lên án vụ đảo chính quân sự và bổ nhiệm một chuyên gia chuyên trách giám sát tình trạng vi phạm nhân quyền sau biến cố này. Hội đồng Nhân quyền Liên Hiệp Quốc UNHRC mới đây đã thông qua nghị quyết lên án vụ đảo chính quân sự ở Sudan trong một phiên họp khẩn cấp mà không cần bỏ phiếu. Đồng thời, hội đồng cũng bổ nhiệm một chuyên gia chuyên trách giám sát tình trạng vi phạm nhân quyền sau biến cố này. Vị chuyên gia này sẽ báo cáo với UNHRC trong một phiên họp vào giữa năm 2022. Phát biểu tại UNHRC, Cao ủy Nhân quyền Liên Hiệp Quốc Michelle Bachelet miêu tả vụ đảo chính quân sự hôm 15 tháng 10 ở Sudan là vô cùng quan ngại, kêu gọi các lực lượng vũ trang cũng như quân cảnh và các nhân tố tình báo chấm dứt sử dụng vũ lực đẫm máu, vốn khiến ít nhất 13 dân thường thiệt mạng, đồng thời hối thúc các lãnh đạo quân đội Sudan và những người ủng hộ họ lùi bước để cho phép đất nước quay trở lại con đường tiến bộ, hướng tới những cải cách hiến pháp. Ngoại trưởng bị phế truất của Sudan Mariam al-Mahdi đã kêu gọi đưa giới lãnh đạo quân sự tham gia cuộc đảo chính hồi tháng 10 ra xét xử trước Tòa án Hình sự Quốc tế ICC. Thông tin kế tiếp, theo Reuters, vào cuối tuần vừa qua, tổ máy điện hạt nhân thứ hai của Trung Quốc có tên gọi là Hulong-1, một lò phản ứng nước áp suất thế hệ thứ 3 do Trung Quốc tự phát triển, đã bắt đầu nạp nhiên liệu hạt nhân. Đây được đánh giá là một bước quan trọng để đưa lò phản ứng vào hoạt động. Hulong-1, tổ máy điện hạt nhân thứ hai của Trung Quốc, đã bắt đầu nạp nhiên liệu hạt nhân vào cuối tuần qua tại đơn vị số 6 ở thành phố Phúc Khánh, tỉnh Phúc Kiến, và đơn vị này đã bước vào giai đoạn vận hành hệ thống chính. Dự kiến sẽ mất vài ngày để lấp đầy 177 nhóm tổ hợp nhiên liệu hạt nhân. Sau khi chúng tôi hoàn thành việc nạp nhiên liệu hạt nhân, tổ máy sẽ trải qua một loạt các bài kiểm tra về mức độ nguy hiểm của lò phản ứng, như kết nối lưới điện và các dàn điện khác nhau. Sau khi chạy thử hết công suất, lò phản ứng sẽ có đủ điều kiện để vận hành thương mại. Hulong-1 là lò phản ứng thế hệ thứ 3 được thiết kế nội địa của Trung Quốc.
Mỗi tổ máy sử dụng công nghệ Hullong One có thể tạo ra gần 10 tỷ kWh điện hàng năm với công suất phát điện là 1.161 MW, đáp ứng nhu cầu của 1 triệu người ở một nước đang phát triển. Dự kiến sẽ giảm tiêu thụ than tiêu chuẩn khoảng 3,12 triệu tấn và lượng khí thải carbon dioxide 8,16 triệu tấn hàng năm, tương đương với việc trồng hơn 70 triệu cây xanh. Tổ máy phản ứng Hullong One đầu tiên đi vào hoạt động thương mại vào ngày 30 tháng 1 năm 2021. Tổng cộng có 8 tổ máy lò phản ứng điện hạt nhân Hullong One đang được lắp đặt hoặc vận chuyển trên toàn thế giới. Chuyển sang một thông tin về không gian, vào ngày 7 tháng 11 vừa qua, 3 phi hành gia Trung Quốc đã tham gia diễn tập tình huống mô phỏng một vụ va chạm vật thể bên ngoài với mô đun lõi thiên hà của trạm vũ trụ và thực hành sơ tán đến khoang trở lại mặt đất của tàu vũ trụ Thần Châu 13. 3 phi hành gia Trung Quốc mới đây đã tham gia diễn tập tình huống mô phỏng một vụ va chạm vật thể bên ngoài với mô đun lõi thiên hà của trạm vũ trụ và thực hành sơ tán đến khoang trở lại mặt đất của tàu vũ trụ Thần Châu 13. Cuộc diễn tập bắt đầu bằng một cảnh báo được kích hoạt bởi một mô phỏng sụt giảm áp suất. Chỉ huy Trắc Chí Cương nhanh chóng đưa ra phán đoán thông qua thiết bị và phi hành gia Diệp Quang Phú mở bình khí khẩn cấp để duy trì áp suất bên trong. Sau đó, hai người cùng đóng các cánh cửa của tàu chở hàng Thiên Châu 2 và Thiên Châu 3. Toàn bộ quá trình được xử lý nhanh chóng và đúng quy trình với sự giúp đỡ của các nhân viên mặt đất. Trong vòng vài phút, bộ 3 phi hành gia đã dễ dàng sơ tán đến khoang trở về mặt đất của tàu Thần Châu 13. Trong môi trường không gian, tác động của các mảnh vỡ bên ngoài là một trong những mối đe dọa chính đối với trạm vũ trụ. Mục đích chủ yếu của cuộc diễn tập này là để đảm bảo rằng các phi hành gia Trung Quốc có thể sơ tán an toàn trong trường hợp mất áp suất. Một số thông tin về kinh tế, thưa quý vị, theo số liệu của Tổng cục Hải quan Trung Quốc, trong tháng 10 vừa qua thì nước này cũng đã mua khoảng 37 triệu tấn dầu, tương đương với 8,9 triệu thùng một ngày. Và tháng 9 năm nay thì lượng nhập tính theo ngày là 9,99 triệu thùng và tháng 10 năm ngoái là hơn 10 triệu thùng. Lũy kế 10 tháng, Trung Quốc nhập khẩu hơn 425 triệu tấn, tương đương hơn 10,2 thùng một ngày, giảm 7,2% so với cùng kỳ năm ngoái. Lý do giảm là giá tăng 62% so với đầu năm vì kinh tế hồi phục sau những giai đoạn vì Covid-19 và nhu cầu tăng cao. Bên cạnh đó thì việc Bắc Kinh trấn áp hoạt động buôn bán bất hợp pháp hàng ngạch và đưa ra giới hạn cho các nhà máy lọc dầu tư nhân cũng đã có tác dụng đến tình hình chung. Bên cạnh đó, việc Bắc Kinh trấn áp hoạt động buôn bán bất hợp pháp hàng ngạch và đưa ra giới hạn cho các nhà máy lọc dầu tư nhân cũng đã có tác động đến tình hình chung. Trong thời gian còn lại của năm, thì chính phủ Trung Quốc giới hạn mức nhập khẩu tối đa đối với các doanh nghiệp này là 14,89 triệu tấn. Thông tin kế tiếp, vừa qua Bộ Thương mại Trung Quốc cho biết nước này đã hoàn tất công tác chuẩn bị cho thỏa thuận thương mại lớn nhất thế giới, đó chính là Hiệp định Đối tác Kinh tế Toàn diện khu vực, hay còn được gọi là RCEP. Vào ngày 15 tháng 4, Trung Quốc đã chính thức đệ trình thư phê duyệt RCEP lên Tổng thư ký ASEAN. Bộ Thương mại nước này cho biết trong một cuộc phỏng vấn gần đây rằng Trung Quốc đã cơ bản hoàn thành các bước chuẩn bị cần thiết, có thể đảm bảo rằng thỏa thuận được thực hiện đầy đủ ngay khi có hiệu lực. Hiện nay, Trung Quốc đã hoàn thành tất cả các bước chuẩn bị thích hợp để hoàn thành toàn bộ nghĩa vụ của mình như đã thỏa thuận trong Hiệp định RCEP, ngay khi nó có hiệu lực vào đầu năm sau. Bộ Thương mại đã thông qua các quy tắc. Có 701 nghĩa vụ ràng buộc liên quan đến Trung Quốc theo RCEP, bao gồm các lĩnh vực như mở cửa khu vực dịch vụ, bảo vệ đầu tư và quyền sở hữu trí tuệ, tạo thuận lợi thương mại và thương mại điện tử. Hết 90% thương mại hàng hóa cuối cùng sẽ được hưởng mức thuế bằng không. Bộ Thương mại cũng đã tổ chức 3 khóa đào tạo đặc biệt liên quan đến Hiệp định RCEP trên toàn quốc, bao gồm tất cả các thành phố cấp tỉnh, các khu thương mại tự do thí điểm và các khu phát triển kinh tế quốc gia. Bộ cũng đã thiết lập một nền tảng dịch vụ để thực hiện khu thương mại tự do, để cung cấp tư vấn thường xuyên và giải đáp các vấn đề mà các doanh nghiệp gặp phải trong RCEP và các hợp tác khác. Hiện tại, RCEP có 15 quốc gia thành viên và hiệp định sẽ có hiệu lực tại 10 quốc gia, bao gồm Úc, Singapore, Campuchia, Trung Quốc và Nhật Bản từ ngày 1 tháng 1 năm sau. Về vấn đề này, Bộ Thương mại cho biết trong một thông cáo báo chí rằng, theo quy định của RCEP, hiệp định sẽ có hiệu lực đối với các nước này vào ngày thứ 60 sau khi quá trình phê duyệt hoàn tất và thư phê duyệt được Tổng thư ký ASEAN chấp thuận. RCEP là một hiệp định thương mại tự do giữa các quốc gia châu Á-Thái Bình Dương như Úc, Brunei, Campuchia, Trung Quốc, Indonesia, Nhật Bản, Lào, Malaysia, Myanmar, New Zealand, Philippines, Singapore, Hàn Quốc, Thái Lan và Việt Nam. 15 nước thành viên chiếm khoảng 30% dân số thế giới và 30% GDP toàn cầu vào năm 2020, trở thành khối thương mại lớn nhất trong lịch sử. Việc ký kết thỏa thuận được đưa ra sau hơn 30 vòng đàm phán, được khởi động vào tháng 11 năm 2012, cũng như một số cuộc họp cấp lãnh đạo và cấp bộ trưởng cụ thể giữa các nước tham gia.
Trong một bài phát biểu trực tuyến tại Diễn đàn Thành phố Quốc tế lần thứ 3 của các quốc gia BRICS, người đứng đầu phòng kiểm toán của Nga, ông Alexei Kudrin, cũng đã cho biết rằng tổng số thiệt hại của nền kinh tế thế giới do đại dịch gây ra dao động từ 4.000 tỷ đô la đến 10.000 tỷ đô la, và với phần lớn thiệt hại đó được tính đặc biệt cho ngân sách của từng khu vực và thành phố khác nhau. Ông nói thêm rằng đại dịch cũng đã bộc lộ những yếu kém của hệ thống y tế tại rất nhiều quốc gia. Và ông Kudrin cũng đã lưu ý rằng các hệ thống hỗ trợ xã hội, y tế tại nhiều địa phương cũng đã chứng tỏ sự không sẵn sàng đối với các cú sốc lớn trên toàn cầu. Nhiệm vụ ngày nay của các cơ quan nhà nước và cơ quan giám sát ở tất cả các cấp là soạn thảo các cơ chế giúp các hệ thống đó trở nên ổn định và hiệu quả hơn. Chuyển sang các tin tức tiếp theo, thưa quý vị, các nhà hoạt động Palestine mới đây cũng đã nói rằng các bài đăng liên quan đến chính trị của họ đã bị Meta xóa hoặc là dán nhãn vi phạm trên các nền tảng mà gã khổng lồ công nghệ Mỹ này sở hữu. Trong một tuyên bố, Tổ chức Bảo vệ quyền tiếp cận thông tin trên mạng xã hội Savannah thông báo ra mắt trang web có tên gọi Savannah nhằm kêu gọi sự chú ý của cộng đồng đến các vi phạm quyền lợi của công ty công nghệ Mỹ Meta nhằm vào người Palestine. Xóa những nội dung liên quan đến chính trị do người Palestine đăng tải lên mạng xã hội không phải là điều gì mới, đặc biệt là trên nền tảng Facebook và Instagram. Đáng chú ý là kể từ tháng 5 vừa qua, khi các cuộc xung đột trong khu phố Sheikh Jarrah bắt đầu bùng phát, chúng tôi nói lên tiếng nói của mình trên mạng xã hội, song lại nhận được nhiều tin nhắn khác nhau như bài đăng này vi phạm nguyên tắc. Chúng tôi xây dựng các cơ sở dữ liệu và bắt đầu thống kê thận trọng chuyên sâu hơn. Chỉ từ tháng 5 đến nay, chúng tôi đã ghi nhận hơn 750 vụ vi phạm đối với quyền của người Palestine. Đáp lại yêu cầu bình luận, Meta cho biết họ đã thành lập một ban giám sát độc lập để kiểm duyệt các nội dung bằng tiếng Ả Rập và Do Thái, qua đó sẽ đánh giá xem xét những phản hồi mà tổ chức Savannah đưa ra chính xác hay không. Meta khẳng định sẽ thực hiện các giải pháp sau khi đã xem xét kỹ lưỡng. Một thông tin thú vị khác, quý vị thân mến, tại Hồng Kông do không thể đi du lịch do các hạn chế đi lại để phòng chống dịch bệnh, thì những người đam mê môn lặn biển ở đặc khu này cũng đã được trải nghiệm các địa điểm lặn nổi tiếng của Đài Loan vào thứ Bảy ngày 6 tháng 11 dưới đáy một bể bơi. Tại Hồng Kông, các bức ảnh chụp động vật hoang dã biển và các địa danh dưới nước đã được đặt trong hồ bơi ngoài trời dài 25 m tại các địa điểm lặn nổi tiếng, bao gồm Xiao Liu Kiu, Genting và Green Island. Ngoài ra còn có 6 con rùa biển mô hình từ các khu vực khác nhau trong vùng biển Đài Loan cũng được đưa xuống nước, trông rất giống thật. Tôi thấy rất thú vị, tôi đã không được lặn trong 2 năm vì không thể đi du lịch. Tôi chưa bao giờ lặn ở Đài Loan, tôi đã đến Đài Loan nhiều lần nhưng không biết vì nhiều lý do gì mà tôi không lặn ở đó. Nhưng tôi nghĩ buổi lặn hôm nay cũng đã cho tôi trải nghiệm tuyệt vời để khám phá thế giới dưới nước ở Đài Loan. Nên sau khi được đi du lịch trở lại, tôi sẽ đến hòn đảo để thử hình thức này. Hồng Kông đang đi theo hướng chống dịch của Trung Quốc, đó là duy trì các biện pháp nghiêm ngặt, trái ngược với xu hướng sống chung với đại dịch của thế giới. Thưa quý vị, vào cuối tuần vừa qua, triển lãm thương mại cỏ dại đã được tổ chức ở thủ đô Mexico City. Đây như là một tâm điểm trong bối cảnh Mexico đang tiến tới hợp pháp hóa cây cỏ có chứa chất gây nghiện. Sự kiện được diễn ra sau khi Tòa án tối cao Mexico đưa ra phán quyết rằng chính phủ và Quốc hội nên cho phép việc sử dụng cây có chứa chất gây nghiện trong giải trí, hướng đến mục tiêu đưa đất nước trở thành một trong những thị trường hợp pháp hóa loại cây này lớn nhất thế giới. Luật pháp Mexico hiện đang cho phép sử dụng cây có chất gây nghiện làm thuốc, song một số doanh nghiệp nói rằng như vậy cũng còn quá hạn chế để họ có thể khai thác thị trường béo bở này. Theo Grand View Research, thì nếu được hợp pháp hóa, thị trường cây có chất gây nghiện có thể mang lại khoảng 73,6 tỷ đô la Mỹ vào năm 2027. Thưa quý vị, bản sao gần như hoàn chỉnh của bức tranh nàng Mona Lisa dự kiến sẽ được đem ra bán đấu giá ở Paris của Pháp trong 1-2 ngày nữa, vài tháng sau khi bản sao khác của một trong những bức tranh chân dung nổi tiếng nhất thế giới này được bán với mức giá kỷ lục. Bản gốc bức chân dung nàng Mona Lisa do danh họa Leonardo da Vinci mà vua Pháp François đệ nhất mua vào năm 1518 hiện đang được trưng bày trong bảo tàng Louvre, thủ đô Paris, Pháp và không được bán. Tuy nhiên, một bản sao của bức chân dung nổi tiếng này có niên đại khoảng năm 1600, chuẩn bị được đưa ra bán đấu giá ở Paris vào ngày 9 tháng 11 tới, dự kiến thu về từ 150.000 cho đến 200.000 euro. Theo nhà đấu giá Arcurial, bản sao này giống với bản gốc đến mức có khả năng nghệ sĩ tạo ra tác phẩm đã được tiếp xúc rất gần với phiên bản của danh họa Leonardo.
Đây là phiên bản Mona Lisa gần như hoàn chỉnh vì nó được vẽ trên gỗ sồi, một loại gỗ hoàn hảo để vẽ. Riêng với chất liệu tấm gỗ đã khiến tác phẩm giống bản gốc. Ngoài ra cách vẽ của họa sĩ cũng vậy. Đã có rất nhiều bản sao của bức chân dung Mona Lisa khác nhau, nhưng phiên bản này nổi bật hơn cả vì trình độ thủ công và kỹ thuật vẽ. Trước đó vào tháng 6, một nhà sưu tập đến từ châu Âu đã đấu giá thành công một bản sao khác của bức tranh Mona Lisa có niên đại vào thế kỷ 17 với mức giá kỷ lục 2,9 triệu euro. Kính thưa quý vị, như vậy là chỉ còn chưa đầy 2 tháng nữa lễ Giáng sinh sẽ tới. Những thợ thủ công ở Ý hiện đang gấp rút hoàn thành các hoạt cảnh dành cho sự kiện này. Đây là bức tượng mô tả ba nhà thông thái xuất hiện trong câu chuyện Ba hiền sĩ viếng chúa hài nhi, gồm các vị vua Balthazar, Capa và Melchior, đại diện lần lượt cho châu Phi, châu Á và châu Âu. Theo Kinh Thánh, khi Chúa Giêsu chào đời, họ đã cùng đến để dâng tặng nhiều món quà quý. Nếu như năm ngoái có thêm khẩu trang, thì năm nay thợ thủ công ở thành phố Napoli, Ý đã trang bị thêm cho mỗi nhà thông thái một tấm hộ chiếu vaccine. Họ cho rằng với tấm thẻ này, ba nhà thông thái sẽ hoàn thành chuyến hành trình của mình mà không gặp bất kỳ sự cố nào. Chúng tôi đang cố gắng hiện đại hóa các hoạt cảnh Chúa Giáng sinh. Năm ngoái, các bức tượng nhỏ của Đức Mẹ Maria, Thánh Giêsu và ba nhà thông thái được đeo khẩu trang và mang theo những món quà đến Chúa Giêsu. Việc tiếp tục đi theo chiều hướng đó có vẻ là điều đúng đắn. Ba nhà thông thái phải đi một chặng đường dài, nên chúng tôi đã cấp cho họ những tấm hộ chiếu vaccine riêng để việc di chuyển được diễn ra thuận lợi hơn. Khung cảnh Chúa Giêsu Giáng sinh cùng các nhân vật trong Kinh Thánh từ lâu đã trở thành một loại hình nghệ thuật ở Ý. Những gia đình tại nước này luôn trưng bày các hoạt cảnh trong gia đình của họ trong suốt mùa Giáng sinh. Và thưa quý vị, thông tin vừa rồi cũng đã khép lại FBNC Thế giới hôm nay ngày đầu tuần. Quang Huy cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.